hay mới đó mà đã là tháng 8 rồi ư? Mãi xoay vòng với những vụn vặt bên lề, em nào có hay gió đã giao mùa. Tháng 8 chồng chành giữa hạ và chớm thu. Tháng 8 về thật an nhiên, em chậm rãi đón từng cơn nắng. Nắng của những ngày cuối hạ che ngang tầm mắt, rơi xuống đôi vai gầy hanh hao, rơi xuống đôi tay nhỏ đầy những vết xước từ gai của đám hồng mà em chăm bẵm. Bầu trời tháng 8 trong xanh với những lượt mây trắng nhẹ. Có những ngày em bỏ hẳn công việc, lựa chọn nằm yên dưới những tán lá. Úp mặt vào trang sách còn thơm, em cứ ước rằng ngày của tháng 8 kéo dài ra mãi, để em cứ được thảnh thơi, nhẹ tên và mơ mộng. Tháng 8 cũng là tháng của những cơn mưa bất chợt. Mưa tháng 8 chỉ thoảng nhẹ thôi, không hối hả ồn ào như mưa tháng 6. Ngắm những cánh hoa dại mong manh trong nước, lòng nghe thương thương một buổi chiều năm ấy. Ký ức ùa về chẳng thể ngăn nổi, thấy cay cay lòng mắt, thấy giọt nước nào đã chớm hoen mi. Em hay viết cho những ngày tháng 8 mưa ngâu vừa xa vừa gần, viết cho những ngày sáng nắng chiều mưa, tâm tư bất chợt ở cái tuổi ẩm ương đúng nghĩa. Đôi lúc thẫn thơ ngoảnh mặt nhìn về phía tuổi trẻ, em lại thấy hình ảnh của cô gái đôi mươi nuôi mộng giang tay ôm trọn cả bầu trời mà chẳng sợ ai cười bảo mình viễn vông, hoặc bảo mình thôi nên bớt mơ mộng lại. Chiều nay phố núi lại mưa, ngó qua ô cửa sổ lất phất, em thấy dường như có nỗi cô đơn đang thả mình ngoài đó. Thấy dáng ai buồn chậm chậm trôi theo từng nhịp nước. Thì ra thế giới này đâu chỉ có mỗi mình em cô đơn, thi thoảng phố ngoài kia cũng có những kẻ dầm mình trong nước và tương tư ôm một mối riêng. Tháng 8 nơi đây ngày dài hơn tháng 8 của Sài Gòn. Đêm gối đầu chưa ngủ đủ giấc thì đã thấy mặt trời ló dạng. Tiếng chim hót lao xao cả một góc vườn và tiếng bọn gió mơ man đánh thức những nụ hồng non. Dậy đi thôi, bình minh sáng rồi. Chợt thèm nghe tiếng rau bánh mì nóng. Thèm ly cà phê sữa đá vỉa hè ngọt ngào xen lẫn của mùi bắp rang cháy khét. Đi nhiều rồi vẫn không thấy trải nghiệm nào ngọt bằng ly cà phê của những ngày xưa. Thôi thì xin gửi chút mộng mơ lên vòm trời tháng 8 để ký ức được thêu bằng những sợi nắng vàng. Xin gửi cả những bình an theo mây trời bay khắp muôn nơi, gửi mộng mơ tan vào những chùm hoa dại, gửi cả những buồn vui vào gió. Và em tin chắc rằng rồi gió sẽ cuốn đi.